Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và hôm nay thì mình có một cái kiện hàng từ sale 12 tháng 12, sale cuối năm ở trên Shopee. Hôm nay chúng ta cùng trải nghiệm và review thử cái sản phẩm này xem như thế nào nhá. Ở đây, thông tin về cái sản phẩm mình mua đây thì thực sự thì không định mua cái này đâu, thấy nó rẻ quá, giá rẻ đến bất ngờ nên mình đặt thử mà em về vừa review vừa chơi thử thôi. Rồi, nó có tên là giày nam lười Bossa PU, giá chỉ có 80.000 thôi anh em. Thì sale bán có 80.000. Mình áp mã giảm giá các kiểu nữa vào mua chỉ có 40.000 đôi giày này. Đây. Đấy, đơn hàng 40.000 thôi. Rồi còn được hoàn xu 9.000 mấy nữa. Đây, cái sản phẩm ở trên Shopee thì nó sẽ như thế này. Nó là đấy, có cả video luôn này. Đó. Giày nam bốt da bò PU chất đẹp, hàng đi xuất khẩu. Kinh thế, không biết xuất khẩu nước nào. Đấy, có cả video này. Bóp vừa ấn. Úi rồi, sờ nắn bóp. Mình nhìn thấy cũng có vẻ được, cái mình mua về trải nghiệm thử. Nhìn nó kiểu dáng của nó cũng đơn giản thôi. Đây. Đôi này thì nó có thể đi ở nhà cũng được, không quá màu mè. Mình rất thích những cái sản phẩm nó đơn giản như này. Đó. Ở dưới có cái màu xanh gì này. Đấy, giày da nhá. Nó là cái chất liệu mà rất hợp với mình, nó là giày lười, tức là không phải buộc dây gì, cứ thế là đi thôi. Đó. Đấy nha, đây là video ở trên Shopee quảng cáo nha. Nó có chữ gì đây? Ô tô gì tôi chả nhìn được. Đấy gọi nó sờ nắn này. Bóp này. Nhìn đẹp phết. Rồi. Còn đây là ảnh này. Đế khâu chỉ 100%. Wow. Đấy, kiểu dáng của nó nhìn rất là kiểu đơn giản đấy. Mình thích những kiểu đơn giản như này. Đấy. Mà giá thì rồi rẻ 80.000. Đấy. Mà cái feedback cũng rất là nhiều luôn này. Đó, ảnh rất là nhiều luôn. Nó full ảnh. Đó. Bây giờ thì đang bán là giá bao nhiêu? Bây giờ cái này thì hôm trước thì bán 80.000, còn bây giờ thì nó đang giảm, nó lại về giá cũ là 79 đến 99.000 anh em. Em mua thử nhá xem nào. Đấy. Bây giờ nó là tùy theo cỡ, bây giờ là 99.000. Mình mua có 40.000 thôi anh em, rẻ vãi chưởng. Mà feedback thì rất là tốt luôn. Thế rất nhiều feedback này. Đấy. Bán được 3,4 nghìn lượt luôn mà. Vãi chưởng, bán được ấy 3,4 nghìn sản phẩm. Khủng khiếp như thế nào. Đó, xem thông số này. Đây là giày nam này, lên chân cực đẹp, dáng thể thao. Có rất nhiều size luôn, kiểu sandal. Nhà mình có đầy đủ size, từ 38 đến 43. Đó. Địa chỉ ở Xuân Dương, Thanh Hoài. Cùng mua có 40.000. Rồi, đó là thông tin trên Shopee. Còn thực tế thì nó như nào? Thì đây, giày Sam. Đó, số 18 trên Trường Xuân Dương, Thanh Hoài này. Mình mua đôi màu nâu nha anh em. Ở đây thì nó sẽ có hai màu, màu đen và màu nâu. Đây này, nó có hai mã là màu đen này. Chị ấn nhầm rồi. Đây, có hai. Một cái là màu đen, một cái màu nó chưa ấn nhầm rồi. Đó, nó có hai màu nhá. Mình lấy màu nâu, mình không lấy màu đen. Rồi. Giày nam lười bốt da bò PU chất đẹp, hàng xuất khẩu, màu nâu, size là 41 nhá. Giá đây 40.000. Mua của Shopee, đơn vị là Linh Gia Vận. Thì đặt hôm trước hôm sau nhận được luôn. Đúng sale 12 tháng 12 này. Mình đặt ngày 11 thì ngày 12 mình nhận được luôn. Quá tuyệt vời luôn. Tấm cũng phun phức phết. Bây giờ rạch ra xem nào. Mình sẽ rạch ở dưới này nhé. Xem thử cái sản phẩm này nó sẽ thế nào. 40.000 đôi giày, quá rẻ. Không thể mong gì hơn. Một đôi giày mình có thể vừa đi làm, đi văn phòng, đi chơi ở nhà được. Giày lười thì nó sẽ dễ fit với các loại địa hình ấy. Đó, wow, đẹp đấy. Đây, đóng gói bằng một túi lông thôi, không chẳng bọc xốp gì anh em ạ. Một chun này, tàn tóc đi. Chặt thế ạ. Một chun này nha. Ôi. Đây. Wow, đẹp phết đấy chứ. Đẹp phết. 40.000 đôi giày.
Phải. Rồi, chúng ta cũng đánh giá thế nào. Đây thực tế là video mình cầm nhá, không phải xem qua Shopee nữa. Như vậy thì cái này thì nó không có đếm màu xanh, nhưng mà ở đây nhìn thấy lộ keo khá là nhiều. Đó, cái vết keo này. Đó. Thấy giá rẻ mà. Cầm cứng phết anh em, mọn cũng rất là cứng. À, trong này họ bọc xốp nhá. Họ bọc xốp này, chắc chắn thì nó cứng nên nó không bọc xốp trong này thì ra cái mũi nó không bị bẹp. Đây, cái chất của nó đây, nhìn rất là đơn giản thôi. Trên này thì có ghi là POIOSS cái gì đấy. Cũng có những cái đường gân này, có một cái đường gân bằng chỉ nhá. Ở đây là chúng ta sẽ thấy chỉ này. đây nó may bằng chỉ đấy, nhưng mà chưa gì cái đường chỉ này nó đã sứt rồi này. Đó, may bằng chỉ nhá, không phải dán bằng keo nhá, may bằng chỉ này. Đó, 41, đó mình mua size 41 nhá. Đó, đấy, may bằng chỉ này, cứng phết. Đây là màu nâu nhá, màu nâu, nhưng mà nhìn trong video này thì nó sẽ hơi màu đen. Thực tế nó là mình màu nâu các bạn, màu nâu nhá, đây là màu nâu. Màu nâu, nhưng mà trên video thì màu đen. Xem trước bên tay này, tay phải xem nào, cũng thế nhá, mặt da bóng này. Đó, cũng 41 này. Đó, đây các cái đường khâu của nó đây. Đây giá rẻ mà có tận 79.000 đôi giày rồi. Ôi rẻ mạt quá anh ạ. Ui dồi ôi, mình mua có 40.000 luôn. Đến này, được. Nói chung là chất liệu của nó đơn giản, nó không có nhiều họa tiết cầu què hoa sói. Xem bên trong nhá, bên trong vẫn bọc một cái miếng này. Ra sẽ có là bên trong này, bên trong thì có ra là POIOSS gì đấy, cũng nhìn có vẻ sang trọng phết. Đường chỉ ở bên trong này, bên trong thì mình thấy hơi bẹp cái gì rồi. Đó, bên trong nhá. Ui giời ơi, cũng được đấy. Trên này bên trong của chúng ta sẽ cũng POIOSS gì đấy. Da cũng mềm phết, cũng được, da mềm bóng. Chỉ cái giày bên chỉ này thì chắc là nguy cơ nó bục chắc là ít hơn giày bằng keo anh em. Giày bệt mà đi bằng keo cũng kinh lắm, nhanh bệt làm bục lắm. 41 này, đế này, sờ cũng được, thấy cứng anh ạ, không thể nói ọp eo lắm. 40.000 đôi giày, rẻ quá. Trời ơi, rẻ mạt kinh khủng luôn. Đây, này nó mình họa tiết cũng đơn giản, không có gì, nhìn cũng ngang cũng đẹp ấy. Đó, không có cái đường gân này. Đây, phối hai màu. Giờ mình sẽ đi thử cho anh em nhìn thử nhá. Để chúng ta đi thử cho anh nào. Rồi, bây giờ mình sẽ đi thử đôi Poison này, POIOSS gì, giá 40.000 ở trên Shopee. Đây, cái chân mình là chân 41 đây. Đó, chả biết 41 đi có vừa, nhìn có vẻ hơi chật đấy nha, hơi chật, nghĩa là đặt để 42 vừa hơn. Chân mình hơi to. Rồi đi thử nhá. Đây giày màu nâu này, đó đẹp phết, là màu nâu này đẹp. Rồi đi thử vào xem nha. Đó, vừa anh ạ, vừa. Nhưng mà nếu mà đi tất giày thì sẽ là nó hơi căng đấy. Đấy, đôi này đi các bạn cứ xỏ vào như này thôi. Đó, người giá rẻ mà, xỏ vào như này được, vừa đấy. Đi đúng 41 là mình vừa chân. Đấy, đi thử đứng cho anh em xem này. Bỏ quần xuống nhá. Nhưng mà thôi, để sắn quần để cho anh nhìn được gót chân, chứ nó để cả quần thì anh em sẽ không nhìn thấy gót chân đâu. Đó, được, cảm giác đi cũng nhẹ. Nhưng mà cái đế của nó thì hơi đau chân anh em ạ. Đế mình cũng cảm nhận được cái GG này. Nó là mẹ đế bằng như thế, nhưng mà nó làm G thì nó lại trơn ấy. Đây, mũi giày rất đơn giản luôn. Đó, không họa tiết cầu kỳ mà. Đây là mũi nó như kiểu mũi giày tròn nhá. Đó, thường là giày bệt thì nó hay làm mũi vuông, mà cái này lại làm bo thành tròn, đi như kiểu sụp ấy. Đó, giày như kiểu giày sụp ấy. Đó, cũng không nói chật lắm anh ạ. 41 đi là vừa.
Nhưng mà theo mình thì nếu mà chân 41 đi 42 nó hơi rộng ra một tí. Cái này đi thì nếu mà không đi tấp, chẳng nếu mình đi một cái tất xù dày như này thì nó sẽ rất là chật. Đây, tất dày thì đi sẽ chật. Còn đi chân đất không như này thì đi được, cũng thoải mái. Mà cái phần đế mình cảm nhận không được êm lắm ấy ạ. Đế nó có vẻ như nó hơi cứng cứng. Còn sau này nói chung là cũng được. Giá 40.000 đôi giày da này mình vừa có thể đi làm, đi chơi, ở nhà đi cũng được. Mà nó rất là thoải mái, không phải buộc dây, đi rất là nhanh. Cần rút này ra. Đấy. Áo ra này, mũi cũng vẫn thẳng thế chứ. Đó, được. Thì cũng được, thoải mái thế. Nhưng cái vấn đề đi hơi cứng ấy ạ. Đi cảm giác nó hơi tức ở chỗ phần dưới này. Cái này, đây này. Cái phần đế nhìn nó hơi gồ lên này. Đó. Cái này nếu mà đi mua thêm cái đế lót giày thì nó sẽ hơi chật. Cái chân của các bạn mình nhá, chân chuẩn của mình là 41, nhưng mà có lẽ mình đi mua 42 thì hợp lý hơn. Đó. Thế rồi, nhăn này này. Để tránh bị nhăn mình đút cái dây sụp này đó. Đây màu nâu thì cũng được. Ngon phết đấy. Được. Thế tôi bỏ quần xuống nhá. Mình đang đi một cái giày quần thể thao. Cái này phở đi quần Âu nhìn đẹp hơn. Quần thể thao chỉ đi ở nhà thôi. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta vừa review và trải nghiệm thử cái sản phẩm giày giá rẻ ở trên Shopee với chỉ có 40.000 một đôi giày da như này. Ui dồi ôi, mình thấy rằng quá tuyệt vời luôn, không có gì mà chê. Thực ra chê thì cũng có, từ đế cái phần đế nó hơi cứng đi, nó hơi tức chân. Và nếu mà 41 thì đặt 42 to hơn một chút thì đi nó sẽ rộng rãi thoải mái hơn. Nhưng mà cũng không có gì để quá chê trách nhiều về cái sản phẩm giá rẻ như này. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay với các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm các sản phẩm khác.